Hello anh em nhá. Sau 2 ngày 3 ngày thì đấy mình đi farm đồ để kiếm ra được thêm một ít đồ nữa để thử lại cái Nightmare nhé mọi người. Thì hôm nay mình sẽ đi cái Nightmare 63. Đấy. Đồ thì nói chung là nó cũng tầm tạm thôi. Bây giờ màu các chỉ số nó lên được cao hơn xíu rồi. Thì mình đi thử cho anh em xem, anh em thích thì anh em cứ comment lại ở phía dưới cho mình nhá, hoặc là anh em có đường build nào khác anh em cứ cứ chỉ cho mình với. Có cái trụ này thì nó hơi tù tí nha anh em. Bây giờ mình mở hết, mình đi chế hết chỉ được mỗi cái số 3 này thôi. Đấy thì có chết oan vài mạng về cái tủ này thì anh em thông cảm nhé. Rồi, đi thôi, mời anh em nhá. Nhiều khi farm cuống quá anh em xong quên mất là cái tủ đó nó nổ ấy. Thiệt sự đang đánh mà tự nhiên nó ôi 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 ôi. Tự nhiên đang đánh mà nó cái trụ đó nó chen vào nó nổ cái khó chịu kỳ luôn. Thì khó chịu quá. Kiểu đang đánh tự nhiên có cái trụ nó vào nó ấy rồi xong cái con này nó này có cái con hoàng sợ ấy. Nãy mình nhìn thì cái trụ này nổ mình cũng không chết được, nó hơi gây ức chế. Uầy, cái nọ nó bắn ghê phải, nó bắn gần chết luôn em ạ. Sợ quá. Lăn ra rồi vẫn đi, lăn ra nhiều tự nhiên đi vào đánh nó dính lại.
làm mấy cái tủ này nó cứ nổ, làm cái con này nó triệu hồi ra bầy nữa, nó chịu thật. Nữ hoàng băng giá. Ôi đừng. Making my way across the delta was a little bit tricky, but I've had tougher. Now I just need to find this cursed planet, collect the last core, and get back to the witch to drink my coffee. Easy go. Ghê. Hai cục nổ đó để tục đóng máu à. Mình mệt đâu, nàng đóng từ cho nó được chui cái đọc tới. Khó chịu thực sự. Để đó nó tự chết luôn. Đi xuống hay nó chết rồi. Chết không? Không chết à? Mà mình có đánh thực sự đánh mấy con này nó mệt thực sự luôn. Trâu vãi chứ. Oai không chết mà nó hồi đầy máu luôn. Tránh xa tao ra đi mày ơi. Ơi mày tránh xa tao ra đi, mày đừng có đi theo tao nữa. Xin nè. Tao xin mày đấy, đừng đi theo tao nữa. Tha tao đi. Theo thằng khác đi. Mình giết mấy con bắn xa trước, bắn đầu cái. Cảm ơn bạn. Bạn kìa, cảm ơn bạn đã kéo mình lên đây để mình giết hết các bạn. Ây da, ây da, ây da, ây da.
Lúc kéo mình về đúng lúc bọn nó đang nổ luôn nè. Sợ quá nhiều. Chết đi bạn. Chết đi. Mày sống dai đấy. Ôi. Bảo đảm lên gặp nữ hoàng băng giá tiếp anh em ạ. Đấy. Chứ cái nọ nó bắn đâu vậy? Ui, nổ trên kia về đây nổ bù à. Như mọi khi thôi, anh em mà đi qua cổng được thì đánh boss nó dễ lắm anh em. Quá dễ luôn. Đánh con này dễ như kẹo vậy. Trời ơi, hơi dốt trong cái lòng này luôn mà. Kìa, khói gục đá khó chịu vãi chưởng luôn á. Con này đã gây mù rồi, còn cái gục đá này nữa. Nếu mà không có cục đá này đi nhanh hơn ấy. Cục đá này khó chịu phải chưởng. Ok, vậy là xong Nightmare 63 nha mọi người. Thì mọi người nếu mà muốn xem đồ mình đang build ấy, thì mọi người có thể comment ở dưới bài viết giúp mình nhé. Hoặc là các bạn muốn thử đi Nightmare cao hơn, các bạn có báo cho mình để mình xem thử là mình đi xem như thế nào nhé. Cái gì nào, tại vì đồ mình build nó chưa đầy đủ nên là ra mình vẫn chưa đưa đồ lên cho anh em xem được. Thì để xem mình ráng 2-3 hôm nữa mình kiếm đầy đủ đồ rồi mình gửi lên cho anh em xem nhé. Cảm ơn mọi người nhé. Có gì mọi người có comment giúp mình. Cảm ơn mọi người đã xem video nhé.